Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chủ quán bún cho biết, không nhớ mình có chửi khách như vậy không? Bà nói hàng ngày có rất nhiều khách vào ăn nên không thể nhớ nổi chuyện đã xảy ra. Nếu tôi chửi ai thì họ nên xem lại bản thân mình. Khách hàng tố chủ quán bún chửi bới, bảo ra nhà nghỉ mà ăn. Mạng xã hội vừa xuất hiện bài viết của tài khoản Facebook có tên Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về việc nữ chủ quán bún mang cháo chửi bới khách hàng, nói khách hàng ra nhà nghỉ mà ăn bún. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nội dung NY chia sẻ trên Facebook có đoạn đáng chú ý như sau. Người có tự trọng thì đừng bao giờ ăn bún chửi ở Ngô Sĩ Liên. Bài viết của bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ trên mạng xã hội thu hút sự chú ý của nhiều người. Nghe danh bún chửi Ngô Sĩ Liên đã lâu, thực sự chưa bao giờ mình có ý định đến ăn thử, vì quan điểm của mình là Hà Nội không thiếu hàng ngon để đâm đầu vào những thứ ấy làm gì. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế mà hôm nay mắc trời, đứa bạn lại cứ rủ đi ăn cùng cho biết, vì bạn mình ăn vài lần thấy cũng ổn. Quán bún chửi 41 Ngô Sĩ Liên. Buồn tập 1, nhưng thôi cho qua, chắc do giao tiếp mỗi người mỗi khác. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cho đến khi bước vào quán thì không chỉ buồn mà bị sốc văn hóa toàn tập. Cuộc hội thoại mở đầu giữa bọn mình và chị nhân viên rất bình thường. Hai người à em ơi? Vâng, bọn em lên tầng 2 được không chị? Bàn tầng 1 đã phun. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhà chị không bán tầng 2 em ơi. Thế à, thôi tầng dưới cũng được. Tại trước em có ngồi tầng 2 rồi nên em hỏi vậy à. Chuyện sẽ chẳng có gì, bọn mình sẽ chờ chị ấy xếp bàn và gọi đồ nếu như cô bán bún không quay sang liếc nhìn hai đứa rồi buông câu. Ra nhà nghỉ mà ăn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở đây có chỗ nghỉ. Ra nhà hàng nhà nghỉ mà vừa ăn vừa nghỉ vừa nằm. Mình cũng nóng mặt vì cảm thấy bọn mình chưa đòi hỏi gì quá đáng để cô phải nói như thế, nên kéo tay nói nhỏ bạn mình thôi đi về, không ăn nữa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghe chủ quán nói thế mà vẫn bình tĩnh đứng đợi xếp bàn rồi gọi đồ ăn uống thì chắc cần mặt dày cả gan mất. Theo mọi chuyện không chỉ dừng ở đó mà bà chủ quán này còn tiếp tục dùng lời lẽ khiếm nhã mắng nhiếc cô nặng nề, tục tĩu như ít éo, dẫn ra nhà nghỉ mà vừa ăn vừa nhau. Bài viết sau khi xuất hiện đã thu hút rất nhiều người quan tâm, đa phần đều bức xúc trước hành vi của nữ chủ quán. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số người lên tiếng, đề nghị mọi người tẩy chay quán bún này. Chủ quán bún: tôi không nhớ có chửi thế hay không. Liên quan đến những thông tin trên, chúng tôi đã đến tìm gặp trực tiếp bà Hán Thị Kim Thảo, 58 tuổi, chủ quán để tìm hiểu kỹ hơn. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Thảo, chủ quán bún chửi chia sẻ với phóng viên. Khi chúng tôi đề cập đến nội dung bài viết trên Facebook, chủ quán cho biết, không nhớ mình có chửi khách như vậy không. Bà nói rằng, hàng ngày có rất nhiều khách vào ăn nên không thể nhớ nổi chuyện đã xảy ra. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tôi nhớ là có 2 người muốn một phòng, lại hỏi có phòng máy lạnh không. Tôi bảo nhà ô không có, nếu thế con phải đi nhà nghỉ. Phải đến chỗ sang trọng ấy mới có, còn nhà tôi chỉ bán bình dân nên không có 2 người một phòng được. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Truyền hình quốc tế từng đăng tải hành vi chửi khách của bà Thảo. Bà chủ nói tiếp, tôi chỉ nói như vậy, còn người ta viết như thế nào là quyền người ta. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
đưa lên như thế nào tôi không sợ bởi mình là người thật, việc thật. Mình bán hàng vì cái tâm của mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu bị chửi, họ phải xem lại mình. Vì sao nhiều người mà chỉ mình bị chửi? Tôi là dân kinh doanh, khách hàng là thượng đế, sao tự nhiên đi chửi khách được? Bà chủ chia sẻ thêm, quán bà từng gặp nhiều trường hợp hai khách nước ngoài đến ăn một bát bún 60.000 với một chai coca, một cốc nước giá 80.000 nhưng sau đó lên mạng nói quán bà chặt chém 120.000. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rồi những khách hàng đến ăn, dưới tầng 1 vắng nhưng vẫn đòi lên tầng 2 ngồi. Đến ăn, quán có giỏ rác nhưng nhiều khách vẫn để la liệt dưới nền nhà, trên mặt bàn. Những điều trên làm bà rất khó chịu và bực mình. Chính vì thế đôi khi bà không giữ được bình tĩnh nên nói nặng lời với khách. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Thảo cho biết sẽ kiềm chế bản thân, không chửi bới khách nhiều như trước đây. Theo bà Thảo, nghề bán bún của mình là nghề làm dâu trăm họ, buôn bán trong thời tiết nóng bức, nhiều khách yêu cầu không phù hợp nên có thể bà đã nói điều gì khó nghe. Khi được hỏi về việc nhiều người lên mạng xã hội kêu gọi tẩy chay quán bún của mình, bà Thảo nói không sợ việc này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà khẳng định quán bún của mình có nhiều người biết đến, có cả người nước ngoài, Việt kiều, có nhiều khách quen. Nếu những người đó không ăn nữa cũng chẳng sao. Nữ chủ quán chia sẻ thêm, hiện tại bà đã có tuổi, con cháu đã nhiều nên bà đã nhịn nói tục, chửi với khách hàng hơn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel.